xin chào tất cả các bạn. Bây giờ chúng mình sẽ làm slime kim tuyến nha. Đầu tiên chúng mình sẽ có hồ nha các bạn. Và sau đó là sẽ dung dịch ra miệng, và sau đó là một cái tô hay cái bát cũng được. Mình lấy bằng cái này, tô sạch ha. Chúng ta còn có màu cấp, mình không có dùng màu mà mình chỉ hướng dẫn cho các bạn thôi. Với lại và kim tuyến nha, cái này mình không có nghĩ ra mà mình tự làm đấy các bạn. Và mình làm kim tuyến để mình lấy cho để mình tháo này. Đây mà nó đã bị sứt ra các bạn, nó khô rồi. Và chúng ta sẽ để mình ra mình lấy muỗng nha các bạn, đợi mình nha. Các bạn để mình nha, mình lấy muỗng nha. Đây cái muỗng nha các bạn. Các bạn phải cần muỗng nha. Đây cái muỗng. Và mình cần có một chút nước. Mẹ ơi! Nước. Nước đây các bạn. Chúng ta sẽ đổ ít thôi nha, để đây luôn. Và sau đó là cái gì đó. Mình đã cho các bạn xem slime của mình làm chưa. Đây mình không có bỏ kim tuyến mà tại vì mình chưa. Oh my gosh các bạn ơi, nó dính này các bạn ơi, nó không có còn dẻo nữa rồi, tại vì nó đã bị dính các bạn. Cái này mình tị mà, mình tị nghĩ ra mà. Chúng ta sẽ dục thôi. Không, slime này nè các bạn mới đúng nè. Tại vì mình lấy lộn slime kia. Đây, slime này đúng ha. Để mình bỏ luôn. Mình sẽ bỏ cho dung dịch ra miệng vào cục slime này. Mình làm hôm trước nè. Có nước thì nó sẽ mới khô, không có nước thì nó sẽ không khô đâu các bạn. Cái slime lại vậy đấy. Có cho dung dịch ra miệng thì nó sẽ khô chứ. Đây các bạn, slime này nó rất là dẻo ha. Nên mình trộn cho nó đều coi. Rồi mình lấy cho các bạn xem. Đây là cái mẫu của mình. Và bây giờ chúng ta cùng làm thôi nha. Và cái nắp đó các bạn, cái nắp không. Bây giờ chúng ta sẽ bỏ nước hay bỏ hồ trước thôi? Mình bỏ hồ trước ha. Đây là hồ. Bạn thấy nó chảy ra. Mình làm kim tuyến nè. Mình sẽ cho hết. Ăn hết đủ rồi hả? Con ăn hết tại giờ rồi. Làm rồi đóng lại cái nắp lại để nó gì hết. Dạ. Nè uống siro đi rồi gì tiếp hả? Uống cái này đi. Dạ đợi con bỏ nước. Bây giờ chúng ta ít nước thôi. Dạ, chúng ta sẽ bỏ nước cho nha. Ôi coi nữa nhiều các bạn. Không sao. Chúng ta bỏ nhiều thì nó sẽ càng dẻo. Mình sẽ bỏ nhiều hơn đi. Chị chủ à, cô mới tới nhà báo tôi cũng vậy với chị. Và sau đó chúng ta sẽ bỏ kim tuyến cho cái kim tuyến lại. Mình không biết bạn sẽ chụp. Nè uống đi. Dạ để con làm hết video này cái. Chúng ta sẽ vô nha.
Yeah. Anh làm cái này đi uống trà nắng với em. Yeah. Em còn thiếu một cái áo. Uống đại đi rồi làm. Hay là anh có một cái bụng mọc rồi hãy đi uống có được không? Em không chịu, hôm nay là ngày cuối cùng. Nè. Cho mẹ đâu? Đi mau đi. Là ngày cuối cùng. Cái kẻ áo mặt trời xa xa chưa có lấy. Ủa kìa, mẹ con ăn kẹo kia. Uống luôn, uống hết luôn. Ông chủ, cho một ly trà nắng. Được. Uống hết luôn, cái này là thuốc mà Lỡ rồi. không, kệ nó nè. Không gì đâu, mẹ không có cho uống. Lấy cái cục kẹo đi trước đi. Nó này nước không à. Nó giỏi không nè, uống nước chưa. Rồi giỏi. Ăn miếng kẹo vô đi. Không sao hết rồi. Chơi không có đổ nha. Đổ là mày đòn, mày đánh đòn đó nha. Sao cô đứng ở đây vậy? Còn anh phải có đây chứ. Chúng ta sẽ đổ. Trời áo mặt trời. Vì cho đồ cái áo đó là do anh bỏ vào đây. Chúng ta soạn lên. Anh đối với cô tốt gì làm gì? Chúng ta chuẩn hết lên tất cả. Cái bàn nhỏ. Cái bàn ơi. Vậy hả? Thì tê ta. Không có gì nào. Là tôi lượm ở ngoài đường thôi. Cô khỏi cần phải nói láo. Hôm nay ở miếng bà Long, tôi nhìn thấy cô vừa quỳ về lại. Vì muốn cầu đáp người bình an này cho người yêu của cô. Cô vẫn còn yếu thôi. Cô cũng rất thương cô. Nè nó xong đi rồi đi tắm nha. Dạ. Mẹ xuống dưới trước đi. Mẹ dưới trước đi, con làm sau này con xuống. Biết sao con làm con không có nhão không? Con làm ít nước thôi là nó sẽ không có nhão. Chiên ngạo. Hả? Chiên ngạo. Làm nhiều nước quá là nó sẽ nhão chứ. Con chiên ngạo. Chiên ngọc gì? Con chiên ngọc làm sao? Ê đừng có tắt. Để chút con tắt. Nè, làm gom gọn lại nè. Đưa cái chai hồ đưa đây mẹ dục. Chưa nó còn dính. Không có chơi đổ mà màu nữa nha. Chơi màu là gì à? Nó xong đi tắm đi. Vẫn còn dính nè chứ. Chừng nào nó làm xong thì con kêu mẹ cho.
ta sẽ trộn đều như vậy nhá. Thì nó sẽ khô liền nha các bạn. Mình sẽ trộn nhiều, không, mình sẽ trộn nhiều lên và cho nó thành như các bạn. Đây, nó gần thành này. Nó vẫn còn hơi dính tay ha. Tuần sau mình sẽ giới thiệu slime của mình không dính tay. Chiều nay mình sẽ chỉ cho các bạn. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn mình đi chơi nha. Chúc mừng tấm mình được đi du lịch chơi. Các bạn ơi, đã qua năm kém 55 giờ 6 phút kìa. À không các bạn, 6 giờ kém 55 phút các bạn. 55 phút rồi. 55 kém 55. Nè, các bạn rất đẹp ha. Và mình là 7 giờ mình đi. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái chuyện nha. Đợi mình một chút. Để cho các bạn nha. Đợi mình một lát nè, để mình làm. Đợi mình chút. Đây, nó thành này các bạn ơi. Nó rất là dẻo ha. Và để mình bỏ thêm nước vô cho nó dẻo. Thôi, bye bye các bạn, hẹn gặp lại nha. Để mình sẽ mở máy lên nha. Bye bye các bạn, hãy đến kênh của mình nha.